Chào các bạn, hôm nay mình hướng dẫn các bạn một màn ảo thuật và giới thiệu một đạo cụ ảo thuật. Ở đây mình có một lá bài rất là bình thường, không có gì hết. Bây giờ mình sẽ lấy ra một quân bài. Ở đây mình có quân già rô, mình sẽ đặt nó xuống đây. Sau đó mình sẽ đặt cái quân già rô xuống dưới cùng bộ bài như thế này. Rồi mình sẽ đặt cái đạo cụ của mình vào đây. Ở đây thì mình có quân già rô. Như thế này, mình sẽ kéo nó qua. Bạn thấy quân già rô bị tách ra làm hai. Sau đó mình sẽ đẩy nó vào. Quá phép. Đây đạo cụ của mình. Ở đây là quân già rô, không bị gì hết. Sau đây mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm cái gimmick vừa rồi. Ở đây mình sẽ cần một cái gimmick như vậy. Mình sẽ lấy một cái con bài khác, mình bóc ra, mình lấy cái lưng này và dán vào trong một lá bài. Rồi sau đó mình sẽ cắt cái đầu của con caro này, cắt ngang cái phần đầu và dán nó, dùng băng keo hai mặt dính lên cái phần còn lại. Chúng ta được như vậy. Sau đó mình sẽ set up lá bài đó xuống dưới cùng của bộ bài như vậy. Rồi bây giờ mình sẽ dùng một cái quân khác, mình đục hai lỗ như vậy để cho khán giả họ xem là ở đây không có gì hết, ở đây không có gì hết. Bạn sẽ cho họ xem là lá bài rất là bình thường. Rồi sau đó mình sẽ lấy ra một quân ca. Mình bảo là ở đây mình sẽ dùng cái đạo cụ của mình để cắt đôi cái quân bài này ra. Sau đó mình sẽ dùng ngón tay cái mình đẩy cái phần bài này lên, nó được như vậy. Cho nó được như vậy. Rồi mình sẽ lấy cái quân ca, mình đặt nó vào trong như vậy. Khi ấp xuống thì nó là như vậy. Đó, mình đặt nó vào. Sau đó mình sẽ đặt cái này vào. Thì mình khuyến khích các bạn làm cái lỗ này hơi nhỏ lại một tí, tại mình hơi ẩu, mình làm nó hơi lớn, nó sẽ thấy cái diện này, nhưng mà khi diễn hơi xa thì sẽ không thấy. Sau đó mình sẽ kéo, cầm hai lá bài mình kéo nó qua một bên như vậy, thì khán giả họ thấy hai cái quân ca đã bị cắt ra làm hai như thế này. Sau đó mình sẽ khớp nó vào trong và các bạn lật nó lại. Sau đó mình sẽ rút cái quân ca ra. Khán giả họ dòm thấy quân ca còn yên nguyên, không bị gì hết, họ sẽ rất ngạc nhiên. Và mình lấy cái đạo cụ của mình ra. Đồng thời lúc đó mình sẽ khớp nó lại như thế này và đem cất bộ bài đi. Thì đây là cách diễn màn ảo thuật này, cũng như là làm cái gimmick vừa rồi. Cảm ơn các bạn đã xem.